Chào lại mọi người nha. Em thấy các bạn Mixer 8 like cho bạn Phúc ở cái gì Yên mất tiêu rồi. Phú Yên, ông Phú Yên. Bạn yêu cầu test cho bạn cái bàn Mixer 8 like này. Bàn Mixer Yamaha CT80S. Bữa nay đi đường về mệt quá nên khách yêu cầu thì mình phải test thôi. Tại giờ cũng khuya rồi cho nên là mình chỉ hướng nói sơ sơ thôi ha. Ok, bạn nghe âm thanh rồi nha. Đây mình đang kết nối qua điện thoại. Tại cái điện thoại của mình nó hư Bluetooth rồi nên mình không có kết nối được. Điện thoại nó bị lỗi. Còn Bluetooth thì ở đây thử này, bấm nút play nhìn nó hiện màn hình lên, bấm play phát là nó chạy Bluetooth. Là mở điện thoại lên kết nối thôi nha. Rồi, ở đây thì đường đây là mic 1 nè. Mình đang dùng mic 1. Đó, bạn nghe cái âm thanh hiệu ứng lên nè. 6 6 6 7 1 2 2 6 6. Tại vì mình dùng cái mic nó cũng không có được tốt lắm. Mic cũ quá nó ra không nổi. Đó là nghe tạm hen. Ở đây thì cái cổng này đi ra âm ly này, cổng ra âm ly ra loa. Cổng này out, hai cổng này là cổng cũng ra âm ly, cũng ra đẩy. Hai cổng ra đẩy này. Đó. Còn cái nút, ví dụ như bạn lấy nhạc Bluetooth thì bạn phải ở cái nút này xuống nha. Ở cái này xuống để chỉnh được hai đường này. Còn không ấn xuống thì chỉnh được đường mono thôi. Ok. Bây giờ hát không nổi, mệt lắm rồi. Làm thử đoạn thôi nha. Đó còn nhớ ai ân mơ mộng ngàn sâu, bây giờ là hết rồi. Em vì vui duyên mới, người đó và tôi chung trời cách nhau mấy đời. Ok, lần nữa cảm ơn bạn Phúc rất là nhiều ha. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Và cảm ơn tất cả các anh chị các bạn từ lâu đã ủng hộ kênh của Studio Toàn Nguyễn. Chúc cho mọi người có một đêm vui vẻ và ngủ ngon nhé.